Tôi là Hạ Xuân, năm thứ nhất. Ký túc xá quy định 10:30 tối đều đúng giờ tắt đèn. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Ngày đầu tiên tôi bước thời gian về ký túc xá, vừa vào cửa, ngay lập tức đèn tắt. Nhưng tôi đã nhìn vào điện thoại, đây không phải là 10:29 sao? Lúc này, loa trên tường phát ra âm thanh dòng điện tử phụ. Các bạn, dưới đây là các quy tắc mới nhất của trường. Các bạn hãy tuân thủ các quy định sau nhé. Nếu có sáu phạm, hậu quả tự chịu. Sau khi tắt đèn, xin đừng gây ồn ào trong phòng ngủ. Nhớ đóng cửa sổ trước khi đi ngủ. Sẽ không có ai hoặc bất cứ thứ gì nhìn chằm chằm vào bạn ngoài cửa sổ. Nếu có, hãy giữ im lặng. Đừng làm hắn sợ. Sau khi tắt đèn nếu nghe thấy tiếng kêu cứu, xin đừng cố giúp người sáu phạm tội nghiệp đó. Hắn có thể đang bị trừng phạt. Câu này tôi hoàn toàn không hiểu nữa. Tín hiệu quả loa bị nhiễu gì? Máy móc ngừng hoạt động. Phòng ngủ yên tĩnh vài giây, Lâm bật cười làm gì vậy? Các người không tin đâu. Tôi thấy đây là viễn thông. Trò đùa của bọn học viện kia. Hắn đột nhiên mở miệng, lớn tiếng. Sợ đến mức tôi tỉnh người. Là gan cậu thật nhỏ. Ha ha, tôi đứng tại chỗ không dám trả lời. Không ngờ sau kỳ nghỉ hè, đêm đầu tiên trở lại trường, đột nhiên xuất hiện chương trình phát sóng kỳ lạ như vậy. Tôi ngẩng đầu nhìn Tiểu Nguyệt ở tầng trên, hắn cũng không nói gì, che đầu trong chăn giống như đang ngủ. Lâm đi đến cửa ký túc xá, không để ý đẩy cửa ra. Một cơn gió lạnh thổi vào từ bên ngoài. Tôi nhìn ra ngoài, đèn trong hành lang tắt hết rồi, tối đen, thật bất thường. Bình thường ngay cả sau khi tắt đèn, ngoài ra còn có đèn ở hành lang, phòng trường hợp sinh viên không nhìn rõ đường. Không chỉ vậy, bên ngoài yên tĩnh một chút âm thanh cũng không có, như một tầng ảm đạm. Chỉ còn lại một phòng ngủ của chúng tôi. Trong lòng tôi mơ hồ có một câu nói, cảm giác kỳ lạ không lên được, cho nên nhỏ giọng nhắc nhở Trương Lâm một câu. Lâm, nếu không hôm nay bạn đừng đi rửa mặt nữa đi. Bên ngoài hình như mất điện rồi. Lâm đứng ở cửa, chân trái vừa bước ra lại do dự nhìn lại. Trò đùa này thực sự giống như vậy. Lâm, bạn đóng cửa lại được không? Tôi hơi lạnh. Tiểu Nguyệt đột nhiên mở miệng. Tiểu Nguyệt, bạn vẫn chưa ngủ mà, tôi tưởng bạn ngủ rồi. Không, tôi hơi sợ. Tiểu Nguyệt bình thường là trong bốn chúng ta, nhát gan nhất. Mỗi lần Lâm đều gọi mọi người, lúc xem phim kinh dị, hắn đều che mắt lại phía sau chăn. Bốn chúng ta, Tiểu Nguyệt, Lâm đều ở phòng ngủ. Vậy thì sao? Chờ một chút, đi rửa mặt đi. Vẫn chưa, giọng tôi vẫn chưa rơi. Bùm, Lâm đã đóng cửa rồi. Chỉ nghe Lâm nói thôi. Tôi không để ý, nhưng chắc là sẽ không xảy ra chuyện gì đâu. Đây là ở trường. Tôi vừa định nói, ánh mắt lại không cẩn thận bay tới phía sau Tiểu Nguyệt. Giường của cô ấy cạnh cửa sổ đã đóng. Nhưng vừa rồi không biết có phải là hoa mắt không, dường như có một bóng đen ở góc dưới bên phải của cửa sổ, giống như ai đó đang nhìn ra ngoài cửa sổ. Nhìn trộm vào nhà. Sẽ không có ai hoặc bất cứ thứ gì nhìn chằm chằm vào bạn ngoài cửa sổ. Nếu có, hãy giữ im lặng. Đừng làm hắn sợ. Tôi nhớ lại câu nói đó trên radio, đột nhiên cảm thấy lưng lạnh. Chắc là tôi nhìn nhầm rồi. Đây là tầng 8. Tôi hít một hơi thật sâu, cắn chặt răng hàm sau, đi đến cửa sổ và chặn rèm cửa lại. Ánh sáng cuối cùng trong phòng cũng biến mất. Cả phòng ngủ chìm trong bóng tối. Hạ Xuân, bạn đột nhiên chặn rèm cửa làm gì? Không thấy gì cả. Lâm một bên bĩu môi, trong khi lấy điện thoại di động ra khỏi túi quần áo. Muốn bật đèn pin. Cái quái gì vậy? Sao không mở được? Hắn lại quay đầu muốn mở đèn bàn sạc trên bàn. Nhưng đèn cũng không phản ứng. Đừng thử nữa. Nếu sự cố mất điện là một sự trùng hợp ngẫu nhiên, giờ thì tất cả đèn trong nhà đều bị tắt. Chắc chắn không phải ngẫu nhiên. Hơn nữa đây cũng không phải là việc mà nhân lực có thể làm được. Tôi rút điện thoại ra. Màn hình hiển thị ánh sáng yếu ớt. Góc trên bên trái hiển thị không có dịch vụ. Đã 11 giờ rồi. Nhưng Tiểu Sảng vẫn chưa về. Có gì đó không ổn. Lâm, Tiểu Nguyệt, điện thoại của hai người có tín hiệu không? Cả hai cùng lúc lấy điện thoại di động ra xem. Dừng lại. Đã nói là không. Phòng ngủ lại rơi vào im lặng. Cho dù là Trương Lâm bình thường can đảm nhất, lúc này cũng không thể kiểm soát được suy nghĩ của mình. Phòng ngủ của chúng ta không phải là va chạm rồi chứ? Trước đó bị hắn mạnh mẽ nuốt lại. Tiểu Nguyệt ở giường trên càng sợ hơn, mang theo chút tiếng khóc thì làm sao bây giờ? Tiểu Sảng vẫn còn ở bên ngoài. Im đi. Phòng ngủ của chúng ta sẽ không bị thiếu 4 sao? Im đi. Hình như có người đến, ngoài cửa có tiếng bước chân dồn dập. Ở cửa phòng ngủ của chúng tôi, bước chân dừng lại rồi, có gì đó đang đuổi theo tôi.
Người đàn ông nào đó cứ đập cửa. Sức mạnh lớn, là giọng của một cô gái ở phòng bên cạnh. Hình như là họ Dương, không phải là cùng khoa với chúng tôi, bình thường qua lại cũng rất ít. Làm gì? Chúng ta mở cửa cho cô ta à? Tiểu Nguyệt nhát gan không có ý kiến, nhưng trong trường hợp này, thường thì vài người ở bên nhau sẽ cảm thấy an toàn hơn. Lâm Lâm lấy can đảm hỏi một câu ở cửa. Bạn ơi, bên ngoài cái gì đuổi theo bạn vậy? Cô gái kia cũng không trả lời, chỉ là đập cửa dữ dội hơn thôi. Làm ơn giúp tôi. Tôi sợ quá. Tôi không biết nó là gì. Đầu của thứ đó hình như đội mũ. Mũ gì? Chụp mũ như bóng ma. Mấy người chúng ta không hẹn mà cùng đánh một trận chiến. Những năm qua xem phim kinh dị, thay phiên nhau chiếu trong đầu tôi. Mở cửa ra, làm ơn, anh ấy sắp tới rồi. Lâm Lâm trụ cột, cẩn thận di chuyển về phía cửa. Tôi chặn, nhân không tán thành với cô ấy. Sau khi tắt đèn, nếu nghe thấy tiếng kêu cứu, xin đừng cố giúp người xấu phạm tội nghiệp đó. Hắn có thể đang bị trừng phạt. Cô gái ngoài cửa có phải là người xấu phạm không? Chẳng lẽ bây giờ hắn đang bị trừng phạt? Bụi trong trái tim tôi, không thể mở cửa. Tôi không biết định nghĩa của kẻ xấu phạm là gì. Có lẽ cô gái ngoài cửa là vô tội, nhưng chúng ta không thể mạo hiểm. Ngay sau đó bên ngoài truyền đến tiếng hét xé nát trái tim. Giống như chuyện gì đã xảy ra với cô gái ở cửa. Nỗi đau lớn. Tiếng hét kéo dài vài giây. Chúng tôi nghe thấy da đầu tê dại. Tiểu Nhạc bị tiếng động bên ngoài sợ đến bịt miệng, thút thít. Tôi muốn về nhà. Chuyện gì thế này? Tôi cũng sợ như vậy. Ngay cả những người có phẩm chất tâm lý tốt nhất, đối mặt với tình huống chưa biết này cũng khó giữ được tâm trí. Ngoài cửa cuối cùng không có âm thanh, yên lặng chưa đến 1 phút. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này không ai trong chúng tôi mở cửa cả. Vừa rồi cô gái đó rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì rồi? Nhưng ai là người đập cửa? Tiếng đập cửa vẫn tiếp tục. Mỗi lần như thể nó đang đập vào dây thần kinh của chúng ta. Lâm Lâm không nhịn được lửa. Đừng đập nữa, mẹ kiếp. Đừng làm người ta sợ nữa. Đập cửa đột ngột kết thúc. Lâm Lâm, bạn đang nói gì vậy? Tôi là Tiểu Sảng, mở cửa cho tôi. Tiểu Sảng đã trở lại. Chúng ta phải mở cửa cho cô ta, làm bạn sợ. Cửa này mở được không? Tiểu Sảng lại nói chuyện ngoài cửa rồi. Thay vì có chút không vui, ba người đang làm gì vậy? Tôi đi rửa mặt, các người khóa cửa lại. Không phải cố ý chứ? Đừng làm vậy, tôi tức quá rồi. Tiểu Sảng lá gan cũng không lớn, đèn đen bị mù, bị khóa cửa, tâm trạng chắc chắn là tồi tệ. Dù sao cũng là bạn cùng phòng đã ở bên nhau 3 năm, chúng ta cũng không thể để cô ta xảy ra chuyện. Trong quy tắc không nói là không được mở cửa cho bạn cùng phòng, nhưng tôi vẫn không yên tâm. Tôi hét lên một tiếng nhỏ với bên ngoài cửa. Có ai khác bên cạnh bạn không? Giống như ai đó đội mũ. Đen tối thôi, bạn nói gì vậy? Đổ lỗi cho ai thế? Chỉ mình tôi. Tôi nói đi. Đành cẩn thận đi đến cửa. Cửa mở ra một khe hở. Tiểu Sảng xông vào, trái tay khóa cửa lại. Một lời phàn nàn, tôi đang rửa mặt đây. Chụp một cái là mất điện. Ngay cả bọt trên mặt cũng không rửa sạch. Mọi thứ đều bình thường. Xem ra mở cửa cho Tiểu Sảng là đúng rồi. Nhưng trái tim tôi vừa đặt xuống, một câu nói của Tiểu Sảng lại khiến bầu không khí lập tức rơi xuống mức đóng băng. Nhân tiện, ai trong số các bạn làm đồ uống trước cửa phòng ngủ? Bẩn Sảng, ngày mai nhớ lau sạch nhé. Không ai uống. Không ai làm đồ lên cửa. Vì vậy, những người bị phạt là của họ phải không? Tiểu Nguyệt che miệng lại, nôn khan, rõ ràng là liên tưởng đến chất lỏng kinh tởm nào đó. Trương Lâm và tôi sắc mặt cũng không đẹp lắm. Đầu óc tôi đầy những cái cưa máy, cảnh đẫm máu trong hoảng loạn. Nhưng chân của Tiểu Sảng không có máu. Tôi hỏi trước đây bạn đang ở phòng vệ sinh, bạn không nghe thấy gì phát sóng sao? Mở miệng ngạc nhiên. Phát sóng gì? Không, thật kỳ lạ. Đài phát thanh chỉ có người trong phòng ngủ mới có thể nghe thấy. Tôi đã lặp lại nội dung phát sóng cho Vu Sảng rồi. Lại nói về cô gái trước cửa. Đêm tối rồi, bạn đừng nói chuyện đêm ở ký túc xá ở đây. Tôi sợ Trương Lâm thiếu kiên nhẫn nhìn cô ta một cái. Bạn không thấy Tiểu Nguyệt sợ khóc sao? Ai có tâm trí rảnh rỗi để kể chuyện cho bạn? Vậy thì sao? Chúng ta cứ ngồi chờ chết sao? Sao bạn dám mở cửa ra ngoài? Không sợ sao? Cô lùi lại, cổ ngừng nói. Bạn cũng như vậy, một câu thật hay giả. Cả ba chúng tôi đều không biết tình hình bên ngoài như thế nào. Chỉ có Vu Sảng là từ bên ngoài vào. Lúc trước cô gái ở phòng ngủ bên cạnh nói có cái gì đó đội mũ đuổi theo cô ấy. Tại sao Tiểu Sảng không thấy gì cả? Và cô gái đó,
Nếu thật sự bị rớt trước cửa phòng ngủ của chúng ta, vậy cũng phải có một cái xác ở cửa chứ. Nhưng bên ngoài không có gì cả. Hạ Xuân, tôi sợ. Tối nay tôi có thể ngủ chung giường với bạn không?